Tèo Tèo Tèo, vô đây. Mày vô coi cái này nè. Đó, mày thấy chưa? Con Trang bây giờ nó nổi tiếng thiệt rồi mày. Khác với Trang Sấm Mã quá ha. Tao biết vậy được rồi. Tao về. Ê Tèo, trời ơi, mày ở đây đi. Nó tới liền bây giờ đó. Mày dòm tao đi. Ở lại mắc công lớn chuyện lắm. Trời ơi, có gì đâu. Ê Tèo, nè. Phục vụ. Dạ chị kêu em. Tôi không có kêu anh, tôi kêu anh Phi. Dạ. Tại sao hộp báo của tôi á mà để cho thằng bán vé số vô đây? Đuổi đi. Ê, thằng Tèo mà. Tôi không có quen. Tôi kêu anh đuổi đi. Nhưng